Giang hồ có vào không có ra. Cách thoát ra chỉ có một, đó chính là chết. Macau là một thành phố khát vọng. Ở đây chính là giang hồ tài nguyên, là giang hồ của dũng khí. Bị cáo Lâm Thiên chứng cứ cố ý giết người không đủ. Xét thấy trong thời gian Lâm Thiên bị giam giữ có biểu hiện rối loạn tinh thần do đánh bạc dẫn phát, hiện di chuyển đến trung tâm cai nghiện cờ bạc nặng trong coi điều trị. Sư huynh, đây là người mới đến. Trung tâm cai nghiện cờ bạc Macau là trung tâm cai nghiện duy nhất ở Macau, được thành lập dành cho những người nghiện cờ bạc. Bên trong tập hợp những người chơi đến từ các giới con bạc nữ hoàng, cờ bạc thánh bài. Mục đích chính của trung tâm cai nghiện cờ bạc là để chính lại tam quan của các con bạc, giúp bọn chúng hủy bỏ nghiện cờ bạc, đồng thời điều trị cho những bệnh nhân bị rối loạn tâm thần do cờ bạc. Này, người mới, mày vào đây kiểu gì thế? Là đánh bạc nhiều quá tôi thảm hại, bị người ta truy giết, hay là mạnh quá bị người ta hãm hại? Đâm vào xe của tôi rồi. Quả nhiên có người mua đồ. Cũng may tôi đã đúng giá thành tem ô tô. Những người này
Các vị, chào mừng vua cờ bạc khóa trước Trương Siêu phát ca. Thái Bình ca, cướp chỗ phải không? Đều biết phát ca trước này trên bàn bạc đều ngồi hướng Nam mặt quay hướng Bắc. Anh chưa từng nghe thấy sao? Thái Bình. Không có. Phát ca, lâu lắm không gặp. Lâu lắm không gặp, ngồi bên này nhé. Vẫn còn 20 phút nữa là đến trận đấu. Có 2 vị tuyển thủ vẫn chưa đến. Exactly how we rollin' and we huggin' every block. No matter how we patrollin' and we do it, how we do it, whether it's now or it's later, and we always handle business. Hải ca, đến sớm quá vậy. Đến rồi Hải ca. Sao vẫn chưa đến thế? Thiên ca, tôi qua đó một lát. Long lão đại, Thiền Lâm xảy ra chuyện rồi. Lâm Thiên chết rồi. Sao có thể chứ? Là ai làm? Tôi giết chết hắn ta. Em gái bình tĩnh chút đi. Muốn khiến Lâm Thiên tôi có chuyện, không có cửa đâu. Chẳng qua tôi chỉ làm một chiếc mặt nạ giả mà thôi. Thiên ca, em đã biết chắc chắn không sao. Thiên ca. Này Lão Huynh, anh giở trò gì thế? Sớm biết bọn chúng có mai phục, cho nên tôi đã sắp xếp trước một người thế thân rồi. Lâm Thiên đã không sao. Trận đấu bắt đầu thôi. Hôm nay, mấy chị bạn lâu năm của Hiệp hội Cờ bạc Macau hội tụ tại đây tiến hành trận đánh bạc công ích. Tất cả số tiền thắng được từ cuộc thi đều sẽ lấy danh nghĩa của Hiệp hội Cờ bạc quyên góp cho tổ chức từ thiện. Mời người thắng nhiều ngạch số nhất. Thắng. Các vị mời đặt cược.
Tiền bối Chí Hải vận may khá tốt nhỉ? Hắc đầu A lên tiếng. Được. Mượn lời các ngôn của cậu. 500.000. Theo cậu. Tôi theo. Tôi cũng theo. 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 Tôi một cặp ca, không cần rụt rè như vậy. 3,5 triệu. Thái Bình ca thật bá khí. Theo. Hai vị tiền bối đã có hứng thú như vậy, tôi không có lý do gì mà không theo. Theo. Tôi theo. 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 Tôi đánh bài thích một chút kích thích. Firecastet. Anh cũng không sợ một đôi A của tôi sao? Tôi từ trước đến nay chưa từng sợ. Tiền bối Thái Bình có 2 thẻ ca. Tiền bối Chí Hải anh chỉ có 1 thẻ A. Nhìn bài trên mặt bàn cho thấy khả năng lớn nhất là Phát ca và anh thắng. Nhưng tôi không tin. Lâm Thiên tôi từ trước đến đây chỉ tin bản thân. Sohen, các anh lợi hại, tôi không đi nữa. Tôi cũng không theo nữa. Tôi chỉ nhìn con bài này của cậu. Càng ngày càng thú vị rồi. Được rồi. Tôi một đôi A. Cặp đôi. Thái Bình ca. Đồ chơi đểu. Phát ca, đừng vội thế chứ. Thuận tử. Không hổ là đồ đệ của Lý Xuân Sinh, kỹ năng đánh bạc xuất sắc. Thái Bình ca anh cũng không hổ danh bảo chúa cờ bạc. Đương nhiên tiền bối Âu Dương tôi vẫn phải học hỏi anh. Xin lỗi nha. Trận đấu kết thúc rồi. Lâm Thiên chiến thắng. Đợi đã. Hội trưởng Long, hôm nay đã trùng hợp như thế này, cũng nên tính toán ân oán cá nhân của chúng ta. Cậu nói đi. Thực ra cũng không phải là ân oán cá nhân gì, ngược lại liên quan đến tin tức hiệp hội cờ bạc. Sư phụ tôi Lý Xuân Sinh 3 năm trước mất tích không lý do. Hội trưởng Nhất Chích Nhĩ lại bị trai cải tạo bắt giữ. Sau đó anh mới trở thành hội trưởng. Long hội trưởng, ân sư mất tích không rõ ràng, không biết là sống hay chết. Sư huynh là muốn có một lời giải thích cho người nhà của ông ấy. Tôi phản đối. Tôi phản đối. Chuyện này 3 năm trước cũng đã từng điều tra rồi. Thương vụ đều ở đây rồi, tại sao không điều tra chuyện này? Này Liễu Phong, sao cậu lại đến thế? Có thể giúp được gì? Đúng lúc tôi cũng muốn bái kiến tiền bối Nhất Chích Nhĩ. Tôi nghĩ anh ấy chắc luôn công bằng nhỉ. Không cần đâu, cậu ấy đến để thầy tôi bỏ phiếu phản đối. Sư phụ, người có khỏe không? Còn chỉ thị gì không? Tôi lấy danh nghĩa cựu hội trưởng ủy quyền cho đệ tử Liễu Phong đối với chuyện này. Bỏ phiếu phản đối. Không ngờ ông ấy cũng là loại người này. Thiên ca,
Thứ anh cần không phải là mở lại hồ sơ sao? Theo quy tắc của hiệp hội, không phải không có cách khác. Ý cô là... Đúng. Trước đây có một đề nghị thách đấu thần bạc, do hội trưởng hiện tại lấy hình thức quy định và đối thủ tiến hành 5 trận thi đấu với người thách đấu. Trong suốt quá trình thi đấu, nếu người thách đấu thắng lợi toàn bộ, vậy thì một vị thần bạc mới sắp được ra đời. Đến lúc đó muốn xem gì thì xem. Đúng là có quy định như này. Nhưng 30 năm nay chỉ có một người họ một thành công. Nếu khiêu chiến thất bại, sẽ rút khỏi nghề cờ bạc tại đây. Được. Long hội trưởng, Lâm Thiên tôi hôm nay chính thức xin khiêu chiến trở thành thần bạc. Cho dù chuyện này khó điều tra đi nữa, Lâm Thiên tôi vẫn sẽ điều tra. Được. Tôi phê chuẩn thỉnh cầu của cậu. Được. Thời gian địa điểm anh quyết định. Tôi tùy ý. Vậy cửa thứ nhất hãy bắt đầu từ đặc ý môn sinh của Nhất Chích nhỉ. Liễu Phong.赌王挑战赛的第一场，易之耳的得意门生柳峰。Người vừa nãy vẫn còn xóa lệ trói song song chứ. Cách có 100.000 cách, chuyện này không đến được anh quản. Tôi rút lui. Hôm khác tôi nhất định sẽ đến tận cửa thăm. Cậu đã chơi một nước cờ hay. Anh cũng thế. Cái gì cần phát hiện cuối cùng cũng bị phát hiện. Giấy không gói được lửa. Song song. Trói sư muội tôi, hại sư phụ tôi. Hiệp hội cờ bạc rốt cuộc có quy tắc không? Tao chính là quy tắc. Quy tắc trên bàn cờ. Rời khỏi bàn cờ, hiệp hội cũng không quản đuổi ai. Sư phụ tôi Lý Xuân Sinh 3 năm trước vô cớ mất tích. Có phải là anh và Mai Thiếu Long làm không? Đúng vậy. Sao nào? Bây giờ đã muốn bắn tôi rồi. Nếu bây giờ tôi chết, anh và Mai Thiếu Long không thoát khỏi liên quan. Vậy chúng ta sẽ chơi lớn một chút. Thiên ca, đừng kích động. Cược thì cược. Được lắm. Đừng. Mày cẩn thận phát thứ tư đấy.
Đừng, Thiên ca. Đến đi. Tao nói cho mày biết, bây giờ tôi đã thành thế này rồi. Hoặc là thắng, hoặc là thua. Đi đi. Lâm Thiên ca, vừa nãy trận đó em thắng thế nào? Song Song tiến bộ rất nhanh. Em đã biết ngay anh vừa ra con bài đó em đã thắng rồi. Anh biết. Biết vậy anh còn không cản anh ta. Anh chính là cố ý kích thích khẩu vị anh ta. Song Song, để anh tự quỳ đi. Thiên ca, sư phụ cũng là muốn tốt cho anh. Thiên ca, anh đừng giận sư phụ nữa nhé. Song Song, đợi sau này anh đủ mạnh, anh sẽ dẫn em rời khỏi đây. Chỉ hai chúng ta. Thiên ca, bất kể anh đến đâu em đều sẽ đi cùng anh. Không được. Mình nhất định phải đưa Song Song về. Lão đại. Mày lớn. Sao vẫn chưa xử lý đi? Chơi hai ván lập tức xong luôn. Chơi hai ván nữa. Ép mày. Này lão đại, con tranh này mẹ kiếp, nó vẫn chưa chết à? Nếu vẫn chưa chết, nào, đem cô ta đưa đến nhà của Lý Vũ Dương. Nào, tiếp tục đi. Dắt theo thứ gì đấy hả? Đêm hôm đem đến chỗ tôi làm gì? Đây là Song Song, muốn chết nhưng không chết thành công. Lão đại bảo tôi đem đến đây cho anh. Được rồi, đi. Song Song, Vũ Dương sư huynh. Song Song, em yên tâm.
Em ở chỗ sư huynh đây. Sư huynh sẽ không bạc đãi em đâu. Bắt lấy. Không được cử động, ngoan ngoãn chút. Các anh làm gì? Anh bị nghi ngờ giết người có chủ ý. Giết người không phải là tôi, là Liễu Phong. Bọn chúng đi hướng kia rồi. Đưa đi, đi. Tôi nói với các anh bao nhiêu lần rồi, giết người không phải là tôi, là Liễu Phong. Bị cáo Lâm Thiên cố ý giết người, chứng cứ không đủ. Xét thấy trong thời gian Lâm Thiên bị giam giữ có biểu hiện rối loạn tinh thần do đánh bạc dẫn phát. Này người mới, anh vào đây kiểu gì thế? Là đánh bạc nhiều quá thua thảm hại bị người ta truy giết, hay làm mạnh quá bị người ta hãm hại? Cái gì? Hứng thú à? Đúng rồi, anh nói cho tôi trước, anh vào đây kiểu gì thế? Trên tường vẽ cái gì vậy? Những thứ này là bí mật của tôi. Như này đi, anh nói cho tôi biết anh vào đây kiểu gì. Tôi đem những thứ vẽ trên tường là thứ gì đều nói cho anh biết. Tên Mộc này lại giấu cái đồ gì đấy? Cầm ra đây. Tôi không có giấu gì cả. Tôi có thể giấu gì được chứ? Không tin các anh cứ lục soát. Các anh nhìn đi. Mập à, bọn chúng sao có tìm cậu gây khó dễ thế? Bọn họ thấy tôi dễ ức hiếp, không có việc gì liền tìm tôi gây khó dễ. Tên Mộc chết tiệt, ngứa cha rồi phải không? Này, làm gì vậy? Mẹ kiếp, phản, tạo phản rồi à? Con dám đụng chân đụng tay. Biết lão mày là ai không? Lão mày là Đại Tuấn Ca. Làm gì đấy? Làm gì đấy? Tản ra hết đi, tản ra. Mập à, không sao chứ? Không sao. Này, làm gì thế? Thần thần bí bí. Sao lại thắng nhiều tiền như vậy? Đúng thế, ngưỡng mộ đố kỵ lắm phải không? Này này này, đau đau. Đừng cho rằng tôi không biết đây là gì. Đây là mật mã của tôi. Nghe nói trước đây cậu là hacker, đặc biệt phát minh những kỹ thuật đánh bạc công nghệ cao, cho nên mới phải vào đây. Đúng thì sao nào? Mập à, đem kỹ thuật này dạy cho tôi đi. Anh nói dạy là dạy sao? Này này này, anh làm gì thế? Hôm nay anh dạy cũng phải dạy, không dạy cũng phải dạy. Tôi yêu tiền, bây giờ cũng đã ở chỗ này rồi. Cho dù hôm nay anh có giết tôi, kỹ thuật này tôi cũng sẽ không dạy cho anh đâu.
Cậu. Này, này, như thế này đi. Hai chúng ta làm một cuộc giao dịch. Đó là anh đem bí mật của anh nói cho tôi. Tôi sẽ đem kỹ thuật của tôi dạy cho anh. Tôi nói cho cậu, cậu cũng không hiểu. Vậy thì thôi, anh không nói cho tôi bí mật của anh thì đừng có mơ muốn có được kỹ thuật của tôi. Bye nhé. Được. Được rồi. Thực ra tôi là bị người ta hãm hại vào đây. Đám người đó giết sư phụ của tôi. Sư phụ, còn có cả sư muội nữa. Nếu tôi ra ngoài, mối thù này tôi nhất định phải báo. Tiểu bá vương Lâm Thiên, cuối cùng anh cũng nói ra bí mật của mình rồi. Cậu biết tôi? Tất nhiên rồi. Ngưỡng mộ đại danh đã lâu. Được, dù sao bí mật của tôi cậu cũng biết rồi. Vậy tôi làm một giao dịch nữa với cậu. Anh nói đi xem nào. Số tiền chúng ta ra ngoài thắng được đều thuộc về cậu. Một đồng Lâm Thiên tôi cũng không cần. Tôi yêu tiền chết đi được. Tuy yêu tiền, nhưng cái này không thể không đưa tôi cùng đi lưu lạc giang hồ. Không ngờ tên mập nhà cậu rất có nghĩa khí. Chỉ cần anh đem theo gương dự đoán, sẽ có thể thông qua da dự đoán hành động tiếp theo của một người. Kỹ thuật này có thể dùng ở các sòng bạc. Cái này khuyết điểm chính là nó không thích hợp dùng cho tất cả loại mắt. Có người đeo lên rất khó chịu. Anh có khả năng là như vậy. Chỉ cần anh đem theo cái mắt này, nó sẽ có thể kiểm soát độc bài, tuyệt đối không sai sót. Thông qua đường dây qua tai, có thể nghe ra tần suất của xúc xắc. Thông qua lực rơi, để phán đoán điểm số cuối cùng. Lâm Thiên, tôi đang nói với mày đấy. Các anh đến đây tìm tôi làm gì? Bên đó có trận mặt chưa không xử lý được, muốn gọi mày qua đấy xem. Tôi nghĩ không cần thiết như vậy đâu. Lâm Thiên, tên mập chết tiệt đấy đang gian lận. Nếu mày không đi, tao sẽ làm theo quy tắc bên này của bọn tao. Tao nghĩ mày chắc không có ý kiến chứ. Đi thôi. Đi. Lâm Thiên, cứu tôi. Cứu tôi. Nhanh lên. Lâm Thiên, nghe nói tên mập chết tiệt này có kỹ thuật công nghệ cao gì đấy. Có kỹ thuật công nghệ cao gì chứ? Các anh nghĩ quá nhiều rồi. Không thể nào. Tiền của các anh em, mẹ kiếp, toàn bộ bị tên mập này thắng hết sạch rồi. Cậu ta là cai cờ bạc nên mới bị chào. Có thể có kỹ thuật công nghệ cao gì chứ? Đừng ép chúng tao. Đã gian lận rồi thì phải làm theo quy tắc của chúng tao. Để tay phải lại. Được lắm, chúng mày đến đi. Không được động. Đây là bản địa của tao.
Là trùng mày để lại cho tao, là hổ mày nằm xuống cho tao. Không muốn tên mập này chết thì hãy ngoan ngoãn một chút cho tao. Lâm Thiên! Lâm Thiên! Cậu làm gì đấy hả? Lão mày hôm nay giữ thể diện cho mày. Tiểu tử, chuyện hôm nay chưa tính xong đâu. Chúng ta đi. Này, tự làm cho xong đi. Bó lại trước đi. Anh với Mai Thiên Long không phải cùng một ruột sao? Sao lại giúp tôi? Bạn bó trước đi đã rồi hẳn nói. Người mới vừa đến trung tâm cai nghiện cờ bạc đều sẽ bị lão làng đánh cho một trận. Càng huống hộ một tiểu bá vương như cậu. Sao thế? Có được không? Hôm nay tôi gọi cậu đến đây là muốn giúp cậu, cũng muốn giúp bản thân tôi làm chút chuyện. Tôi có thể giúp gì được anh? Mai Thu Long là sư huynh của anh ta có chuyện gì không làm được chứ? Tôi bị nhốt ở trong này là bị người ta hãm hại tôi và vợ của ông Trần cờ bạc Ma Cao. Chung Nho Hưng có quan hệ dây mơ trệ mà. Nhưng tôi và vợ anh ta mới gặp nhau 2 lần. Trong số các anh em huynh đệ của tôi, có người chết rồi, có người mất tích. Người mất tích đó chính là sư phụ của cậu, Lý Xuân Sinh. Hóa ra lại là như vậy. Tại sao ông ngăn cản tôi điều tra vụ này? Trình độ của cậu quá non, tôi sợ cậu sẽ mất mạng. Đã như vậy tôi sẽ truyền lại thuốc đánh bạc tuyệt mật cho cậu. Để cậu khiêu chiến thành công trở thành vua cờ bạc, cậu hãy lật tài liệu ra, điều tra nguyên nhân thất lạc của sư phụ cậu. Đồng thời cậu phải giúp tôi chứng minh. Tại sao ông lại giúp tôi? Vậy cậu thì sao? Tại sao cậu lại dũng cảm quên mình với sư phụ điều tra chân tướng? Tùy ý trút một lá. Xem lá bài trong tay cậu. Thuật đổi bài. Không sai. Cậu hãy lấy lá bài trong tay cậu đối với lá bài trong tay tôi. Thuật gian lận này chỉ có 4 người chúng tôi biết. Lại có cả thuật gian lận này. Kể từ hôm nay trở đi, tôi sẽ đem thuật gian lận này truyền cho cậu. Cậu bắt buộc phải khổ luyện. Tương lai sẽ có lợi cho cậu. Chiếc găng tay này là lúc tôi đang học thuật bạc, thắng được từ trong tay sư phụ tôi về. Chiếc găng tay này có thể sờ được con số trong lá bài. Điều quan trọng nhất là sau khi đeo lên, nó có thể hoàn toàn ẩn hình. Tôi nhất định sẽ luyện tập thật tốt. Bắt buộc phải xóa sạch não, phải thanh tịnh. Luyện như vậy, chắc là đến 1 năm sau mình ra ngoài cũng không kiểm soát được. Nhớ lấy luồng khí hạ xuống đan điền, không nên quá dụng lực. Bắt buộc phải xóa sạch não, phải thanh tịnh, phải bình tĩnh.
Nhớ kỹ, lá bài bay ra ngoài cũng phải thu về. Này, sao anh vẫn còn luyện cái đổi bài đó chứ? Ồ, chết đi được. Tôi luyện thêm lúc rồi sẽ ngủ. Tôi sớm đã phát minh ra một kỹ thuật đổi bài, đem lá bài anh đổi đi đổi về. Âm thanh gì thế? Đi xem. Lên. Thiên ca, anh có được không đấy? Được chứ. Mày làm thương tao như thế nào, tao sẽ làm thương lại mày như vậy. Tiểu tử, mày chưa xong với tao đâu. Thiên ca, chúng ta đi. Lên. Thiên ca, mau đi thôi. Không được, tôi phải cứu Nhất Chích Nhĩ. Không kịp nữa rồi, nhanh lên. Võ Dương. Võ Dương. Võ Dương. Thiên ca, Võ Dương, lâu lắm không gặp. Thiên ca, anh ra ngoài rồi à? Sao rồi?
Trung tâm cai nghiện cờ bạc mà có gì tốt chứ? Cậu hiểu. Nghe nói cậu lăn lộn cũng khá tốt. Đều lăn lộn đến phó hội trưởng hiệp hội cờ bạc rồi. Sao thế? Không sao. Nào, Thiên ca ngồi đi. Anh vừa mới ra, tôi mời anh uống trà, coi như là gột rửa phong trần cho anh. Võ Dương, hai chúng ta là huynh đệ, không cần khách sáo với tôi như vậy. Lần này tôi đến không phải là xin uống trà. Tôi có chuyện muốn hỏi cậu. Anh nói đi. Lần trước tôi bài với Liễu Phong, chiếc chén này trơn quá. Lần trước tôi bài với Liễu Phong, hại tôi không thể trở thành thần bạc. Thời gian trôi đi lâu như vậy rồi. Lần này tôi trở về, tôi nhất định sẽ trở thành thần bạc. Nhưng theo quy tắc lúc đó, ai thua thì phải rút khỏi nghề cờ bạc. Anh nói anh muốn khiêu chiến lại lần nữa. Tại sao? Vì sư muội đã chết, sư thúc và cả sư phụ. Tôi về nước 3 năm rồi, vẫn không có tin tức của ba tôi. Tôi thật sự bất hiếu. Võ Dương, không sao. Chỉ cần tôi trở thành thần bạc, công bằng cho sư phụ, Lâm Thiên tôi nhất định sẽ đòi lại. Thiên ca, tính cách của anh tôi còn không hiểu sao? Anh yên tâm đi, tôi nhất định sẽ ủng hộ anh 100%. Lập tức sắp xếp cho anh. Tân thần bạc của Macau sắp ra đời. Vị đầu tiên, hai bên mỗi bên lấy 12 con. Ai cộng lại số hàng nghìn nhiều nhất sẽ thắng. Tặng cô. Lô xà cấu mà 690.000. 700.000. Vị thứ hai thắng, vương giả bài bù khơ đường dân nhà Đức Châu của Mỹ, Charlie. Một cặp A. Sao anh lại có tấm bài này chứ? Công phu của Mỹ à? Vị thứ ba, dân hậu xuất sắc hình xăm cánh tay Nhật Bản, Yoshiko. Một chiến thắng nhỏ quyết định thắng thua. Tần suất bình thường 6 điểm sẽ hạ. Cô ta sẽ mở 6 con 1. Sáu con 1. Kiểm soát tần suất ném xúc sắc lên trên 80 sẽ có thể vượt cô ta. Huynh đệ tôi nói cái tần suất vừa nãy đó của anh có 120 rồi chứ? Chính xác là 120.9. Vị thứ tư, thiên tài bài hoa nước Hàn Lý Đông Quốc, Lâm tiên sinh. Ngưỡng mộ đại danh đã lâu. Lý tiên sinh, hoan nghênh cậu đến Trung Quốc. Đối 7. Đối 9. Đúng hợp ý tôi. Vẫn là đối 7. Xin lỗi Lý tiên sinh. Một đối 8.
Dừng. Chơi bài hoa phải chơi Go Stop. 5 điệu đối 6, 高古川对8， cao cổ xuyên đối 8, hồng đoạn nhất J. 李先生，少比 Lý 少 tiên 光 sinh bước già bước sáng 256 điểm. Anh chắc thua tới 2,56 triệu đô la. 谢谢。 Cảm ơn. Hôm nay say cùng anh, ngày mai ngủ cùng anh. Hắn ta là ai thế? Anh ta, bọn họ đều gọi anh ta là Hoàng ca. Đúng thế, tên Hoàng ca này nghe nói không chỉ ra tay hào phóng mà còn sống rất tốt. Hắn ta bao lâu đến đây một lần? Giờ này em cũng không rõ nữa. Có điều em nghe Đan Đan nói anh ta là khách quen, tuần nào cũng đến. Lần trước chính là Đan Đan đi cùng anh ta. Khách quen à? Hai em đợi một lát nhé. Sư phụ anh Tài Chính Hoàng đánh ở bà đi gái. Hôm nay anh còn có chút việc, hai em cứ chơi đi nhé. Xa trường, kho cựu áo thủy. Tôi theo dõi Tài Chính Hoàng. Nếu tôi bị bắt, nhớ phải cứu tôi. Ghê rồi, chắc là Sa Trường. Alo, Vũ Nhi, có một chuyện nhờ cậu giúp đỡ. Tôi lập tức gửi định vị cho cậu. Đây không phải là tên nghiện cờ bạc yêu tiền như mạng sao? Tạ Chính Hoàng, anh không phải chết rồi sao? Tao hả? Chết rồi. Tin tức của mày nhanh vậy đấy. Nếu tao đoán không sai, tên nó cùng mày ra tù là Lâm Thiên đó phải không? Tin tức của anh cũng rất nhanh vậy đấy. Lâm Thiên có người sư thúc như anh, thật là mất hết thể diện của anh ta. Chuyện này đã thông đồng với Liễu Phong để lừa gạt rồi. Tôi cũng đành chịu vậy. Tại sao anh lại muốn hại Lâm Thiên? Anh là sư thúc anh ta mà. Anh làm như vậy có xứng với sư phụ anh ta không? Rất muốn biết đáp án phải không? Mày cược với tao một ván. Cược thắng tao nói cho mày biết. Đi. Rửa bài. Cách chơi rất đơn giản. Mỗi người trút một lá. So to nhỏ. Nhỏ. Cược. Cược thì cược. Đến đi. Mở đi. Vận may không tốt à? Ngay ra đấy làm gì chứ? Tùy thôi, ai mở đây? Cùng mở đi. Nào, 1, 2, 3. Mày có tư cách gì cùng mở chứ? Đó, tiếp tục chôn. Tiếp tục. Tiếp tục chôn.
Xòa hai tay vào nhau, xem mày có nghiệm không. Không có cái mạng này đâu. Bây giờ mày chính là một tên phế. Thiên ca. Hai đứa chúng mày bắt nó ra ngoài. Lên cho tao. Anh. Dũng Nhi, đưa La Hạo ra trước đi. Không được, em không thể đi. Anh nói cho em biết, anh đã bị một người anh em bị thương rồi. Anh không muốn lại có thêm người thứ hai đi. Tôi không đi được rồi. Không đi được rồi. Tôi không thể để cậu ở đây. Anh mau đi đi. Mau đi đi. Nào, tôi cõng cậu. Anh mau đi đi. Đi đi. Tên mập, anh Thiên Ca từng hứa với cậu, ra ngoài tiền tôi thắng được đều cho cậu. Tôi sẽ không bỏ lại cậu đâu. Đi. Tôi sớm đã dự đoán được người cuối cùng chắc chắn là anh. Vậy tôi sẽ không nói gì nhiều nữa. Song Song. Song Song, em vẫn còn sống. Liễu Phong, mày giở trò gì thế hả? Tao nói cho mày biết, bây giờ tôi đã thành thế này rồi. Hoặc là thắng, hoặc là thua. Liễu Phong, anh sử dụng chiêu gì thế? Chiêu gì chứ? Người là tôi trói,
Thắng ván này hay không chính là chuyện của hắn ta. Anh cũng quá nham hiểm rồi đấy. Tôi nói rồi, ván này thắng hay không là chuyện của hắn ta. Anh chuyện xảy ra trên giang hồ có rất nhiều cách xử lý, nhưng Lâm Thiên tôi tuyệt đối sẽ không dùng thủ đoạn đê tiện như này. Mày lựa chọn bàn đánh bạc, thắng anh ấy rồi hẳn nói. Được. Trận đấu hôm nay đôi biên là thần bài khiêu chiến với Mai Thiếu Long tiên sinh, hội trưởng hiệp hội cờ bạc. Người xin là Lâm Thiên tiên sinh. Mức cược tối thiểu mỗi ván là 1 triệu. Hai vị mời đặt cược. 1 triệu. Lâm tiên sinh mời nói. Dường như hôm nay vận may của tôi khá tốt một chút. 2 triệu. Tôi theo. Thêm 200. Vẫn là Lâm tiên sinh nói. Theo anh 2 triệu lớn hơn anh 6 triệu. Tôi không theo. Ván thi đấu thứ hai, hai bên mời đặt cọc. 2 triệu. Xem ra vận may hôm nay luôn đứng về phía tôi. 5 triệu. Tôi không theo. Nếu anh vẫn không theo, e rằng vị trí hội trưởng sẽ không giữ được đâu. Bà đến rồi. Vũ Diên qua ra cậu sớm đã biết sư phụ không sao. Bao nhiêu năm nay vất vả cho cậu, lo lắng cho ông ấy rồi. Lâm Thiên làm sao thế? Sư phụ, sao người vô duyên vô cớ mất tích bao nhiêu năm như vậy? Là muốn cậu giúp tôi tiêu diệt Mai Thiếu Long. Tại sao người lại làm như vậy? Ông ta muốn làm chức hội trưởng này để che đậy tội ác của ông ta. Đừng nghe lời nói sàng của Lý Xuân Sinh. Hai cha con bọn họ chính là cầm thú. Toàn bộ sự việc đều là chuyện của một mình Lý Xuân Sinh. Bọn họ đều cùng một ruột. Liễu Phong thấy em chưa chết, liền đem em dứt đến chỗ Lý Chủ Dương. Lần này bọn chúng đưa em đến chính là vì muốn uy hiếp anh thi đấu. Nhất cử nhất động của Mai Thiếu Long đều nằm trong tay chúng ta. Con đã bảo Liễu Phong đến chỗ Mai Thiếu Long trộm tài liệu rồi. Đợi hắn ta quay lại rồi hắn nói. Liễu Phong, người này có đáng tin hay không? Đương nhiên là đáng tin rồi. Còn muốn hắn ta và Lâm Thiên là kẻ tử thù, lại là đệ tử của Nhất Chích Nhĩ. Mai Thiếu Long lão già này không nghi ngờ hắn ta chứ. Lý Xuân Sinh, việc đến nước này ông còn không nhận tội sao? Nhận tội gì chứ? Từ trước đến nay, dù cô ta vào bẫy hại cô ta vào tù, là Mai Thiếu Long chết còn không nhận tội. Ông đã hại song song thành ra thế này rồi. Chú Long đây chẳng phải là chú bảo Liễu Phong làm như vậy sao? Võ Dương, điều anh ta nói rốt cuộc có phải thật không? Anh nói xem. Ôi trời ơi, đồ nhi ngoan của ta, nóng nảy vậy làm gì? Nào, để sư phụ xem con xem. Lý Xuân Sinh, ông đừng động vào Lâm Thiên. Xuân Sinh à, sư phụ bảo chúng ta luyện thuật bạc, không phải là luyện gian trá. Thắng thua trên sòng bạc không liên quan đến nhân phẩm.
Cái thuật bạc dựa vào chính là tâm lực. Cái gọi là tâm lực vẫn phải dựa vào kỹ thuật. Nói đến kỹ thuật, còn phải xem quốc cường quân của chúng ta. Đâu có. Xem anh ngắt đó qua cho em này. Anh đeo lên cho em nhé. Thích không? Có đẹp không? A Bình, anh sẽ cho em những thứ tốt hơn. Xuân Sinh ca, muộn thế này rồi, anh đây là... Không phải là đến thăm em và thằng bé sao? Chúng ta cho Thúc Thúc xem. Yển Bình, em biết anh vẫn luôn rất thích em phải không? Chỉ là anh muộn hơn Quốc Cường một bước. Xuân Sinh ca, anh đừng nói những lời như vậy. Anh buông tay ra, bỏ em ra đi. Anh bỏ ra. Quốc Cường, tôi sẽ chăm sóc con của các người thật tốt. Tôi và sư huynh nhất chết nhĩ luôn nghi ngờ cái chết của Quốc Cường huynh chính là ngươi làm, nhưng khổ nỗi không có chứng cứ. Từ lúc giết chết nhĩ bị hãm hại, giao trại, tôi đã âm thầm điều tra bảo vệ Lâm Thiên, nhưng dường như bị nghi ngờ. Quốc Cường huynh trước này luôn thành thật chính trực, nói anh ấy tham mưu sao mình cũng không tin tưởng được. Tôi nghi ngờ anh ấy là bị người ta hãm hại. Sau khi Quốc Cường nhảy lầu, Uyển Bình muội cũng đi theo anh ấy. Lúc cô ấy được phát hiện quần áo xộc xệch, hình như là bị người ta hãm hiếp. Là ai ra tay độc ác với Uyển Bình muội thế chứ? Ai có lối nghĩ không nên có với cô ấy? Tôi nghĩ có lẽ một chuỗi những chuyện này đều do hắn ta bày ra. Tiêu diệt tình địch, đạt được người trong lòng. Đây là tờ báo tôi vừa nhìn thấy, đưa tin về Quốc Cường tham ô. Ý anh là tôi phải tranh chức hội trưởng hiệp hội này cũng là để bảo vệ tốt những tài liệu đã thu thập được, bảo vệ tốt con trai của Quốc Cường huynh. Lý Xuân Sinh, ông là đồ khốn kiếp. Sư phụ, con chỉ hỏi người một câu, nhưng lời ông ấy nói rốt cuộc có phải là thật không? Dân chơi cờ bạc có quy tắc của dân cờ bạc, ai đúng ai sai lấy lá bài trong tay để nói. Được, vậy chúng ta sẽ gặp trên bàn đánh bạc. Bọn họ từ khi nào coi anh là người xuất sắc rồi? Bọn họ chỉ đang lợi dụng anh thôi. Sư phụ của anh nhất chết vậy, đến bây giờ vẫn bị bọn họ nhốt. Ông ấy chỉ là một quân cờ của bọn họ. Anh đừng ngốc nữa. Này, còn nhớ sư đệ của ông Nhất Chích Nhĩ chứ? Lúc đó ông bảo tôi hãm hại ông ấy, dùng trộm với vợ của trùm bạc Chung Nho Hưng, khu Tam Thành Macau, hại ông ấy bị bắt đến trung tâm cai nghiện, suốt đời không thể trở mình. Một cái ông ấy ra ngoài, không được cử động, đừng động đến tôi. Mày dám, mày có giỏi để ta phản bội sư môn.
Bao nhiêu năm không gặp người, 没想到这次见面， không ngờ lần này gặp 会在 mặt 桌上。 lại trên bàn đánh bạc. 请 Mời. Hai bên hãy đặt cược. $500,000 5 triệu đi. 跟 Theo. $500. 5 triệu. Được, tôi theo. Lý先生，请说话。 Lý tiên sinh mời nói. 我8一对 Ta một đôi 8. ，1000万。 10 triệu. Được, 跟 tôi theo. $1000万， 10 triệu. 放心， Yên tâm, đổi bài không thành vấn đề. 看样子 Xem ra muốn giở trò rồi. 什么？ Cái gì? 乌阳居然会 Vũ 明白 Dương sao lại biết biến bài? 再等我给变回 Đợi 来。 tôi biến lại.怎么回事？ Chuyện gì 怎么 vậy? 不起作用了？ Sao lại không có tác dụng? 干！ 我3个8， Tôi có 3 con 8. 1000太少 10。triệu quá ít rồi. 不管怎么样， Bất kể thế nào cũng đến mức này rồi, 都得 cũng phải cực một ván. 我跟。 Tôi theo. 请双方 Mời hai bên lộ bài ra. 等等， Đợi đã. Bây giờ thẻ đánh bạc trên bàn đã đánh hết rồi. 李春生， Lý Xuân Sinh, 我要和你赌家产。 tôi sẽ đặt cược gia sản với ông. 这里面有 Ở đây có 3 căn nhà ở Macau, 香港的房子3所， nhà ở Hồng Kông 3还有 căn, 我的6000万的公司 còn có cả công ty 60 triệu của tôi 债券。 và cả cổ phiếu, trái phiếu. 另外， Ngoài ra, 我赌你的右手。 tôi cược tay phải của ông. 这个 Cái này cũng giống thế là tài sản của ta. 不如 Chi bằng chúng ta cược hai tay đi. 我们赌双手吧。 好， Được, 我就用我的双手。 tôi sẽ dùng hai tay xem ác chủ bài của ông.赢得了我吗？ Có thể thắng ta sao? 想不到 Không ngờ được 你害了我的父母， ông hại cha mẹ tôi, 又用卑鄙的手段来 lại 害 dùng thủ đoạn bị ổi để hại 我， tôi. 而我林天 Mà Lâm Thiên tôi 竟要 sẽ... Tôi sẽ chặt đôi tay của ông để tế cha mẹ tôi. Được. Không thể nào. Rõ ràng tôi đã... Tại sao? 没想到吧，李春生， Không ngờ được phải không Lý Xuân Sinh. Cậu ấy gọi là kẻ 教 mê 四 tiền, 爱钱，
là bạn cùng phòng trong trung tâm cai nghiện của tôi. Ông bảo Võ Dương dùng thuật bạc đổi ác chủ bài của tôi, còn tôi dùng kỹ thuật công nghệ cao X-quang đổi ác chủ bài về. Nhưng âm mưu đó của ông ở chỗ Lâm Thiên tôi không có tác dụng. Các người ai cũng không hiểu ta. Tại sao? Các ngươi hiểu gì chứ? Lý Xuân Sinh, loại người quen dùng thủ đoạn nham hiểm như ông sẽ không có kết quả tốt đâu. Ông hãy nhận tội đi, trả lại một gia một công lý. Công lý? Trên sòng bạc có công lý gì? Đúng, chuyện gì cũng là tôi làm. Sao nào? Các người đấu lại tôi sao? Tất cả vụ án mạng đều là do ông gây ra. Tôi thay mặt cho Hiệp hội Cờ bạc Macau mệnh lệnh cấm ông thi cả đời, đồng thời đem tất cả tài sản bất chính của ông nộp lên. Từ nay về sau, tôi không cho phép ông xuất hiện ở tất cả mọi địa điểm đánh bạc ở Macau. Dẫn đi. Các ông có quyền giữ im lặng, nhưng mỗi câu các ông nói ra đều sẽ trở thành bằng chứng trước tòa. Đợi đã. Lý Xuân Sinh, ông làm bao nhiêu chuyện xấu như vậy? Ông đúng người đúng tội. Đưa đi. Tôi vốn dĩ cho rằng cậu đến giúp tôi sẽ ra bao nhiêu chuyện như vậy. Cháu muốn rời khỏi một thời gian. Số tiền thắng được từ trận đấu nhờ vào bác quyên góp giúp cháu. Không sao. Muốn quay lại, bất cứ lúc nào cũng có thể tìm ta. Cháu nghĩ chắc không đâu bác Mai à. Lâm Thiên, cha mẹ cậu sẽ tự hào về cậu. Giang hồ chúng ta tạm biệt.
Chỉ cần đi bước đầu tiên. Đừng nghĩ đến việc quay đầu lại. Dám yêu dám hận, trời xanh không phụ. Dùng nhiệt huyết thanh xuân làm tiền cược.